Hiệu ứng giật nhịp phóng to mượt mà thường dùng trong silo beat. Không nói nhiều nữa, mở ngay CapCut. Đầu tiên nhập một đoạn tư liệu, nhấn vào âm thanh để thêm nhạc. Sau đó vào thanh menu chọn nhịp tự động bắt nhịp. Tiếp theo nhấn vào thuộc tính cơ bản, đặt một keyframe ở cuối đoạn tư liệu, kéo trục thời gian về phía trước, sau đó phóng to tư liệu và xoay khoảng 15 độ. Di chuyển về sau một chút, chỉnh thông số xoay còn 5, đồng thời thu nhỏ tư liệu một chút theo thông số. Tiếp theo tìm mục độ trong suốt và đặt 2 keyframe. Keyframe cuối chỉnh khoảng 30. Lúc này cảm giác vẫn chưa đủ mượt. Tìm đến mục hoạt ảnh, nhấn vào tổ hợp và chọn biến dạng thu phóng. Như vậy sẽ có được hiệu ứng mượt mà như thế này. Sau đó sao chép thêm vài đoạn tư liệu rồi thay thế bằng các tư liệu khác. Cuối cùng nhấn hiệu ứng hình ảnh, chọn hiệu ứng rung lóe chuyển đen. Đối tượng áp dụng chọn toàn cục, rút ngắn thời lượng hiệu ứng một chút, điều chỉnh thông số, cường độ 5, phát sáng 30, sau đó sao chép và căn chỉnh vào từng điểm nhịp là hoàn thành.